Xin chào mọi người, mình là Chris đây. Trong video này, mọi người cùng mình làm một chiếc lõ nha. Từ bề mặt bị nhíu thế này sang thế này chỉ trong một vài nút bấm đơn giản thôi. Và mình đã giải quyết bằng cách nào? Hãy lưu lại, like, bình luận và chia sẻ nếu các bạn thấy hữu ích để giúp nhiều người khác thấy được video của mình nha. Ok, bắt đầu video thôi. Trước tiên là khi làm giai đoạn logout, mọi người nên đơn giản khối tổng thể nhất có thể. Đừng ham lên chi tiết quá sớm. Lưới càng nhiều thì các bạn sẽ càng dễ hắt hối thôi. Được rồi, khúc này mọi người đừng chọn như này rồi scale lên. Perform hết. Vào deform, chọn cái lách tiệt thần thánh này. Giảm division xuống. Chuột phải kéo sang trái, chọn lattice boy. Quay chọn, scale nó ra là được. Sau khi xong, chọn object, nhấn tỏ hộp phím, Alt Shift đi, delete history đi là được. Mình sử dụng multi-kit để cắt cơ bản, nhấn giữ chuột giữa đè shift và kéo nó sẽ hẳn hàng. Để có thể kéo lên xuống thuận tiện như này thì để ở chế độ move nhấn Ctrl Shift, rê chuột vào phần pivot nè, nó sẽ hiện chữ slide tức là trượt cạnh. Mình chỉ cần nhấn giữ chuột giữa kéo là được. Trong tình huống này mình muốn thêm một lớp nữa để có thể làm cái viền. Trước mắt là không thể thêm bằng multi-kit rồi đó, nên mình sẽ sử dụng tool khác. Mọi người nhấn Shift chuột phải, Insert at Loop Tool, Ctrl Shift chuột phải, kéo lên trên, bật cái Absolute Offset lên. Bây giờ mọi người chỉ cần rê chuột tới gần cạnh mà bạn muốn nó đi theo, click kéo tới chỗ cần và thả ra. Ok chưa? Rồi, tới phần này mình nghĩ bevel điểm là được, xong rồi thì extrude ra thôi. Tới lúc này rắc rối xảy ra, cho dù mình sử dụng freeze hay chặn cạnh thì cỡ nào nó vẫn nhíu. Để biết cách giải quyết vấn đề, ta cần hiểu được căn bản của vấn đề. Mình sẽ lấy khối cơ bản nhất để ví dụ cho mọi người dễ hiểu. Mình có khối trụ và muốn extrude ra tại một vị trí bất kỳ. Tương tự chỗ này nè. Mọi người có thể cắt bằng multi-kit vuông góc bằng cách chọn một điểm đầu tiên, rê chuột tới cạnh cần cắt, nhấn Ctrl Shift, nó sẽ hiện ra một cạnh cắt vuông góc. Click vậy thôi. Đối với mấy bạn mới chưa quen việc kiểm tra shader có bị nhăn hay không, có thể chuyển sang shader clean. Kéo màu tối xuống một xíu để nhìn ha. Cách dễ nhất mà mọi người có thể sửa nhanh đó chính là phân bổ đều lưới đến gần chỗ mà mình định extrude thêm khối. Thông thường cái cảnh ở cuối này thì là flow vô dụng. Mọi người chỉ cần dùng multi-kit cắt thêm một lớp sát mép như có thể. Sau đó chọn cạnh cần flow và dùng lệnh là được. Flow cạnh kế nữa cho nó đều ha. Đừng có mà kéo tay nghe không. Cơ bản như vậy là được rồi. Trông thì ổn nhưng mà thật ra nó vẫn chưa xong. Số cạnh tròn này quá nhiều. Mọi người chỉ cần thêm một thao tác này là có thể giảm bớt một nửa số cạnh. Mọi người bật Target Well Tool giúp mình nha. Thì mở điểm chéo hay góc nè. Cơ bản là mình tạo ra một cái lớp bao bọc cái khối mà mình đã extrude lên. Chọn những cạnh thừa này, Ctrl chuột phải, kéo xuống hướng dưới bên phải, rồi kéo lên trên, rồi xóa nguyên cái lớp của nó luôn hen. Như vậy thì mọi người sẽ thoải mái freeze cạnh cứng mềm đều được. Lưới đã đơn giản hơn hồi nãy rất nhiều rồi. Cho mọi người ngắm một xíu, đây là 3 giai đoạn và cách mình xử lý vấn đề, cách giải quyết vấn đề tối ưu. Quay lại vấn đề chính, sau khi hiểu được vấn đề, chắc chắn là cái chuông này đang thiếu những cạnh dọc rồi đúng không? Xóa hết tính lại lưới, làm lại từ đầu phải không anh ha? Tất nhiên là không rồi. Cùng mình dùng chích lõ này nha. Trước tiên mở bảng UV lên, quay chọn hết tất cả, chuột phải kéo lên mapping, planar mapping để chụp hình lại, để chắc chắn miếng UV của mình hoàn toàn trong một khối. Trở lại matte của mình, mở bảng grid lên, chọn hết grid, chuột phải, chọn select member, xong qua UV, cắt nó ra, layout lại là được. Tới đây export FBX và quăng sang ZBrush, kéo xuống vào phần body group. Có phần auto polygroup with UV ở đây này, click vào, sau đó kéo lên trên vào geometry, grease body group border. Tới đây mọi người divide lên tới khi lưới đủ là được. Mình canh lưới hầm hầm gần bằng ngay chỗ này nè là ổn. Rồi mang lại về Maya chỉnh tiếp thôi. Lúc này mình giảm lưới ngang hết, lưới ngang nào xóa được thì cứ xóa. Mọi người lưu ý là khi import file khác vào, đa số đều sẽ bị lock normal, thì sẽ không set cạnh cứng, cạnh mềm gì được. Mọi người nhớ vào Mesh Display Unlock Normal đây nha.
và select mở use content lên. Để chọn cạnh cứng thôi thì mình cần chọn cái này và option cạnh cứng. Được rồi đó, giờ mình read thôi. Xong thì nhớ tắt đi nha, không thôi là nó vẫn giới hạn không chọn được mấy cạnh mềm á. Chỉnh một chút ở chỗ này nữa là được, nó không mượt đều nè. Dùng công cụ Insert a Loop Tool như lúc đầu là được nha. Lúc này bạn đã có khối lockout chuẩn để làm low poly vì nó giữ được tất cả đường lưới chính của khối, và high poly có thể điều chỉnh được độ cứng mềm của khối thông qua grease. Nếu leader feedback grease thì điều chỉnh rất là dễ. Chúc các huyền dân Maya như chúng ta được đậu vào các studio lớn sớm nha. Bye bye.